Ronaldo, Messi chung cảnh ngộ tuổi xế chiều. Cristiano Ronaldo và Lionel Messi trải qua hành trình giống nhau ở giải đấu cấp châu lục có thể là cuối cùng của mỗi người. Cristiano Ronaldo và Lionel Messi là những cầu thủ vĩ đại nhất của thế kỷ 21 dù thi đấu ở hai lục địa khác nhau. Song hành trình của cả hai dường như luôn giao nhau tại một điểm kỳ lạ. Tháng 6 năm 2024, hai siêu sao thế giới bước vào giải đấu cấp châu lục mà nhiều khả năng sẽ là lần cuối họ tham dự. Cách đây 3 năm, Ronaldo cùng Bồ Đào Nha chinh chiến tại Euro, còn Messi dẫn đầu hàng công của Argentina tại Copa America. Hai cầu thủ bước vào giải đấu với phong độ không cao, chỉ ghi lần lượt một Ronaldo và hai Messi bàn thắng tại vòng loại World Cup khu vực. Tuy nhiên, họ đều nổ súng trong ngày ra quân Euro và Copa America. Ronaldo lập một cú đúp vào lưới Hungary, còn Messi ghi bàn trong trận hòa 1-1 trước Chile. Ronaldo dừng bước tại vòng 16 đội trước Pháp nhưng đã có giải đấu thành công với 5 bàn thắng và 1 kiến tạo. Lionel Messi làm được nhiều hơn thế. Anh ghi 4 bàn và có 5 kiến tạo, đưa Argentina tiến tới trận chung kết, nơi họ đánh bại chủ nhà Brazil để giành chức vô địch Copa America. Năm 2024, Ronaldo đánh mất chính mình tại kỳ Euro cuối cùng trong sự nghiệp và màn thể hiện của Messi tại Mỹ cũng không kém thất vọng. Sau 4 trận đấu, Ronaldo là cầu thủ sở hữu chỉ số bàn thắng kỳ vọng cao nhất giải 2.75 nhưng chưa ghi bàn nào. Messi cũng tịt ngòi tại vòng bảng dù chưa đủ 180 phút ở hai trận đầu tiên. Anh được huấn luyện viên Lionel Scaloni cho nghỉ ở lượt trận cuối gặp Peru. Bước tới vòng 16 đội, Ronaldo thi đấu thất vọng trước đối thủ Slovenia. Anh được trao trọng trách đã phạt đền ở phút 104. Tuy nhiên, cựu sao Real Madrid không thể đánh bại Jan Oblak từ chấm 11m đẩy Bồ Đào Nha vào loạt đá luân lưu may rồi. Thêm một điểm chung thú vị, Jan Oblak là một trong hai thủ môn trên thế giới từng cản phá phạt đền của cả hai siêu sao này. Ronaldo gọi và Messi lập tức trả lời. Tại tứ kết Copa America, Argentina bị Ecuador cầm hòa 1-1 và buộc phân định thắng thua bằng penalty. Lionel Messi đánh lừa thủ môn đối phương bằng cú đá Panenka, nhưng bóng đi rộn sáng ngang. Rất may cho Ronaldo và Messi khi sau lưng họ vẫn còn những vị thần bảo hộ Diogo Costa và Emiliano Martinez. Thủ môn Bồ Đào Nha cứu 3 quả phạt đền liên tiếp trước Slovenia, còn đi bu cản phá 2 cú đá của Enzo Vina và Alan Minda. Đây đã là lần thứ 6 liên tiếp thủ thành Martinez chiến thắng tại loạt luân lưu. Hai siêu sao sẽ có mặt tại tứ kết của hai giải đấu hàng đầu châu lục. Nhiều người đã mơ về viễn cảnh Ronaldo và Messi chạm trán nhau tại chung kết Finalissima 2025, trận đấu giữa nhà vô địch Euro và vô địch Copa America. Bồ Đào Nha cần vượt qua tuyển Pháp lúc 2 giờ ngày 6 tháng 7 theo giờ Việt Nam nếu muốn viễn cảnh này xảy ra. Tại Mỹ, Messi và các đồng đội vẫn còn cách chức vô địch 2 trận đấu. Đối thủ tại chung kết của Argentina nhiều khả năng là Uruguay hoặc Brazil. Kỷ lục sốc tại Euro 2024, Euro 2020 và Euro 2024 chiếm 69% số bàn phản lưới nhà được ghi nhận trong lịch sử giải đấu. Dù các đội năm nay chỉ mới đá xong vòng 1/8, khi hậu vệ Jen Vertonghen của đội tuyển vì cố gắng cản phá cú sút của Rando Colomboani, anh đã trở thành cầu thủ thứ 9 đá phản lưới nhà tại Euro 2024. Bàn thắng này đã giúp Pháp vượt qua Bỉ với tỷ số siết sao 1-0 để tiến vào chơi trận tứ kết. Đây cũng không phải là lần đầu tiên những chú gà trống Gaulois được hưởng lợi từ một pha đốt lưới nhà tại giải đấu này. 66% số bàn thắng của Pháp cho tới nay đều đến từ đối thủ. Trong 44 trận đầu tiên, vòng bảng, vòng 1/8 tại Euro năm nay đã có 9 bàn phản lưới nhà. Tại hai kỳ Euro gần nhất, có tổng cộng 20 bàn phản lưới nhà, trung bình cứ 5 trận lại có một bàn. Con số này cao đáng kể khi xét đến việc chỉ có 9 bàn phản lưới nhà trong 15 kỳ Euro đầu tiên từ năm 1960 đến năm 2016. Trung bình cứ 30 trận mới có một bàn. Euro không có bàn đốt lưới nhà nào cho đến giải đấu thứ 5 vào năm 1976. Khi đội trưởng của Czechoslovakia Anton Ondrus tự làm tung lưới đội nhà trong trận bán kết với Hà Lan. Phải 20 năm sau đó, pha đá phản thứ hai mới xuất hiện tại Etijem Park năm 1996. Khi tiền đạo Lyuboslav Benev của Bulgaria đốt lưới nhà sau cú đá phạt của Yuri Zokapfer. Euro ngày càng có nhiều trận hơn, nhưng đó không phải lý do cho sự gia tăng bất thường về số bàn phản lưới nhà tại hai giải đấu gần đây nhất. Luật bóng đá thay đổi. Luật mới trong cách tính bàn thắng có thể phần nào lý giải cho sự gia tăng các bàn phản lưới nhà. Trước đây, việc quyết định một bàn thắng có phải là pha đốt lưới nhà hay không là trách nhiệm của từng trọng tài, những người đôi lúc có quan điểm đối lập nhau. Đến tháng 3 năm 2008, Michel Platini, Chủ tịch Liên đoàn bóng đá châu Âu UEFA lúc đó, thừa nhận có rất nhiều cuộc tranh luận về bàn thắng chệch hướng deflected goal và liệu chúng có nên được trao cho cầu thủ ban đầu sút vào khung thành hay cầu thủ chạm bóng cuối cùng. Chúng tôi muốn làm rõ vấn đề này và có cùng các quy tắc trong mọi trận đấu, ông Platini nói. UEFA sau đó quyết định rằng các cầu thủ sẽ được công nhận là ghi bàn nếu nỗ lực của họ đã hướng về lưới khi bóng bị đổi hướng. Như vậy, các cú sút không trúng đích vào lưới sẽ không được tính cho cầu thủ sút ban đầu mà thuộc về cầu thủ đã làm trái bóng đổi hướng sau đó.
Ông Platini nói rằng các hướng dẫn này vốn đã được hầu hết trọng tài tuân thủ, nay tiếp tục được mã hóa chính thức cho tất cả trận đấu của UEFA, bao gồm cả Euro. Lối chơi thay đổi. Có một số giả thuyết liên quan đến lối chơi của các đội bóng để lý giải cho số bàn phản lưới nhà kỷ lục tại Euro. Thứ nhất, có phải giải đấu có nhiều bàn phản lưới nhà hơn vì các đội đang tạt bóng nhiều hơn? Lập luận này không thực sự chính xác. Có 32,1 quả tạt bóng trận tại Euro 2020 và 33,8 quả tạt bóng trận ở vòng bảng Euro 2024 không cao bằng các giải đấu trước. Trên thực tế, số quả tạt bóng mỗi trận tại hai giải đấu gần đây là thấp nhất kể từ khi số liệu bắt đầu được thống kê vào năm 1980. Tuy nhiên, số lượng quả tạt ít hơn lại cho thấy các đội bóng ngày nay không còn ưa chuộng những cầu thủ chạy cánh đơn thuần, mà ưu tiên những người chơi thường xuyên chạy cắt vào phía trong. Kiểu chơi này có thể làm rối loạn hàng phòng ngự, khiến đối thủ dễ mắc sai lầm hơn. Thứ hai, có giả thuyết cho rằng thủ môn đã thay đổi trong những năm gần đây. Họ đấm bóng nhiều hơn và điều này có nguy cơ đẩy bóng vào chân của các hậu vệ, dẫn đến việc dễ mắc lỗi hơn. Nhưng tại Euro 2024, không có bàn phản lưới nhà nào xuất phát từ việc thủ môn quá mạo hiểm hoặc chuyền bóng sai. Cuối cùng là lối chơi phòng ngự với phần đông đội hình lùi về sâu trên phần sân nhà của các đội bóng. Hầu hết bàn phản lưới nhà đều đến từ các cú sút cận thành trong những vòng cấm đông đúc cầu thủ. Ví dụ, có 8 cầu thủ bị phòng thủ trong vòng cấm ở tình huống Vertonghen đá phản lưới nhà. Tương tự, 10 cầu thủ Italy cũng lùi về rất sâu khi họ để thủng lưới trước Tây Ban Nha từ một pha đốt đền. Hay đơn giản chỉ là chuyện may rủi. Giả thuyết này có thể thuyết phục được người hâm mộ Bồ Đào Nha và Slovakia. Bồ Đào Nha đã tham dự Euro 2020 với tư cách là nhà đương kim vô địch, nhưng suýt bị loại từ vòng bảng sau khi để thua Đức 4-2. Cay đắng hơn, Ruben Dias và Rafael Guerrero đều phản lưới nhà. 4 ngày sau đó, tuyển Slovakia cũng có 2 cầu thủ đốt đến trong trận thua thê thảm 0-5 trước Tây Ban Nha. Sau 2 trận đấu này, Bồ Đào Nha và Slovakia cùng nắm giữ kỷ lục về số bàn phản lưới nhà nhiều nhất tại Euro với 3 bàn trên đội. Tuy nhiên, Bồ Đào Nha đã may mắn hơn ở giải đấu năm nay. Họ đã được hưởng lợi từ một bàn phản lưới nhà hài hước nhất của Euro 2024 cho đến nay trong chiến thắng 3-0 trước Thổ Nhĩ Kỳ. Simet Akadin và thủ môn Ante Beindir không hiểu ý nhau, dẫn đến bàn thua vô duyên từ một đường chuyền về. Sau trận đấu, huấn luyện viên trưởng tuyển Thổ Nhĩ Kỳ Vincenzo Montella không đổ lỗi cho các cầu thủ khi được hỏi về tình huống này. Đã có một sự nhầm lẫn ở đây. Đôi khi điều đó vẫn xảy ra trong bóng đá, và thật không may hôm nay nó lại đến với chúng tôi. Nhưng lần tới rất có thể là với đối thủ của chúng tôi, ông nói.